Một hôn ước tưởng chừng dễ dàng hủy bỏ, vì sao lại trở thành tâm ma của Kha Nhi? Cốt truyện Hoàng cung bị xóa đã che giấu sự thật gì? Vì sao chìa khóa để mở khóa kết cục thật lại chính là chiếc vòng may mắn của Lâm Nhã? Chào mừng đến với phân tích bí ẩn cốt lõi của mỹ nữ thành tiên, Trương Văn Nhan Lan Kha của Uwei Summer. Anh cứ bắt nạt em như vậy đó. Vì sao nói cốt truyện hôn ước của Kha Nhi rất vô lý? Đầu tiên, không tìm anh trai ruột mà lại đi tìm Lâm Phàm giải quyết vấn đề, đã rất kỳ lạ rồi. Lúc bỏ nhà đi vì hôn ước thì không nghĩ đến anh trai, đến khi ở kết cục hỏi liên hoàn mới nhớ tới chuyện nhờ anh trai kiểm định. Như vậy hợp lý sao? Thứ hai, một hôn ước mà sư tỷ Văn Nhân Hoa có thể dễ dàng giải quyết như vậy, lại ép Kha Nhi phải bỏ nhà đi, thậm chí canh cánh trong lòng suốt mấy năm. Điều đó hợp lý sao? Thứ ba, lúc sư tỷ thứ hai giải trừ hôn ước có hẳn hai phương án để xử lý. Chủ động như vậy, thế mà Văn Nhân Hòa giúp em gái còn đòi điều kiện với tôi. Điều này hợp lý sao? Sự thật đằng sau cái vô lý được giấu trong phần giới thiệu đạo cụ của thiệp mời Hung Quỷ Môn. Đáp án chính là cách Hoa Tử giải quyết hôn ước, thực ra cùng một kiểu với Hồ Phát. Hồ Dương Lâm dùng chính mình nhập cuộc để chinh phục độc cô Lương Thần, đâu phải chỉ nói miệng là được. Thiệp mời còn tiết lộ rằng dù đi theo tuyến nào, cuối cùng đều nhờ Văn Nhân Hoa dẫn Lương Thần vào Hung Quỷ Môn tu tiên, mới hoàn toàn giải quyết được hôn ước. Cho chúng tôi toàn là hào hán cả. Điều này cũng giải thích hoàn hảo vì sao Kha Nhi không phải không muốn tìm anh trai, mà thật sự chuyện này em gái khó mở miệng. Đào sâu thêm một lớp nữa, Văn Nhân Hoa thật ra cũng đang dần nhận ra bài diễn thuyết trước trận của sư phụ đã nhắc tới một điều: phàm giới thực chất là nơi nuôi dưỡng của tiên nhân. Họ dẫn dắt danh vọng và đấu đá lẫn nhau. Vậy chúng ta có thể nghi ngờ rằng sư phụ từng lợi dụng tình cảm của Hoa Tử dành cho Tam sư tỷ, đưa anh ấy gia nhập Hung Quỷ Môn, dùng sức mạnh của linh căn cô dương để thống nhất giới tu tiên trong nháy mắt, kéo giảm tỷ lệ sinh sản của tu tiên giả. Đúng là một chiều rút củi đáy nồi. Hoan nghênh huynh đệ tới chỗ ta. Điều này cũng giải thích vì sao Văn Nhân sau khi hóa thạch đột nhiên thông minh hẳn lên, vì từng bị Tĩnh Vô Dục dùng tin giả về 30 người gài bẫy mà. Tiếp theo nói về Kha Nhi, cô ấy rốt cuộc đã đóng vai trò gì trong bàn cờ của Tĩnh Vô Dục? Nguồn gốc linh căn, duyên kết trước, nguồn gốc hiểu lầm, nguồn gốc cứu mạng. Lâm Phàm và tiểu sư thúc có duyên gì? Chẳng lẽ là duyên ở Tàng Kinh Các? Tiểu sư thúc chăm chỉ ghê nha. Nhị sư bá, để tiểu sư thúc dẫn muội đi tham quan nhé. Này, ngươi đang làm gì vậy? Muội đang nói mà. Đúng là chưa từng đi qua thật. Nhưng tôi là sư tỷ, nếu dẫn đi thì đương nhiên cũng phải để ta dẫn chứ. Còn Kha Nhi, vai vế của cô còn nhỏ hơn cả sư đệ đấy. Chắc hẳn sư đệ đã dẫn cô đi dạo khắp nơi rồi nhỉ? Nếu chưa thì sao nào? Chúng ta tới đây làm gì chứ? Còn làm gì nữa? Đi tìm kiến thức cho tên phế tu như muội thôi. Nhị sư tỷ, ta tới thì có gì lạ? Các ngươi không đi tu luyện mà tới đây làm gì? Đưa đây cho ta. Lâm Phàm ca ca đừng đánh nữa. Lỡ làm bị thương trí khách thì sao? Ưng chi thủ lợi hại thật. Đây là trừng pháp hay chỉ pháp vậy? Trong môn phái đâu có ai luyện tay không? Trước đó là ai lấy mất rồi? Một nhân viên chính thức của game Thành Tiên đã trả lời dưới một bình luận rằng dù xóa Kha Nhi cũng không ảnh hưởng game. Thật ra, kịch bản của Kha Nhi từng có một đoạn cốt truyện Hoàng Cung, nhưng vì chi phí và thời gian nên đã bị xóa. Tiếp theo đây, tôi sẽ thử suy luận ngược từ thiết lập chi tiết, phân tích cốt truyện Hoàng Cung bị xóa, cũng như vai trò của Kha Nhi trong kế hoạch của sư phụ. Một chiêu ưng chi thủ luyện từ hồi 2 tới hồi 4. Qua tận 4 tiếng chuyện vẫn chưa học xong. Trong cùng khoảng thời gian đó, Lâm Phàm đã từ kim đan lên tới hóa thần rồi. Tư chất của Kha Nhi rõ ràng không thể dựa vào sức chiến đấu để chu tiên. Thật ra cha muội là hoàng đế. Thân phận công chúa của Văn Nhân Lan Kha mới là mấu chốt. Tuy thứ tự kế vị của cô ấy thấp hơn anh trai, tức Văn Nhân Hoa, nhưng theo cốt truyện độc cô Lương Thần, muốn tu tiên phải rời bỏ gia môn, cho thấy tu tiên giả không thể kế vị hoàng vị. Lương Thần đã rời khỏi gia môn rồi mà. Lương Thần muốn tu tiên, có lẽ vì tiên đế cho rằng chỉ có hoàng đế phàm nhân mới có thể yên tâm cai quản thiên hạ. Như vậy, Văn Nhân Hoa ở Hung Quỷ Môn tự nhiên bị điều đáng chú ý là Kha Nhi dù cũng tu tiên nhưng vẫn có thể giữ quyền thừa kế. Tại sao trong hệ phái của tông môn, sư phụ chỉ có đại sư tỷ, nhị sư tỷ và ta là 3 đệ tử? Trong hoạt động tụ hội với Tam sư tỷ có nhắc tới rằng không thể tra ra Tam sư tỷ trong phổ hệ tông. Đây đúng là một manh mối được cài cắm từ trước. Có phải vì Tam sư tỷ nhập tiên giới rồi bỏ trốn nên bị xem là tu tiên hậu đen? Vậy thì Văn Nhân Lan Kha bái cô ấy làm sư phụ, đương nhiên cũng mất luôn thân phận tu tiên chính thức. Có lẽ đây mới là mục đích thật sự. Khi Tĩnh Vô Dục sắp xếp Tam sư tỷ nhận Kha Nhi và lừa Hoa Tử vào Hung Quỷ Môn, đó là để Kha Nhi làm hoàng đế. Từ bối cảnh của chị Phan trong game, ngôi làng bị tu tiên giả ảnh hưởng,
đến bối cảnh của Ánh Bình Nhi. Thị trấn bị tông môn tu tiên quản lý. Game đã từng bước hé lộ sự thật về tu tiên, thế nhưng lại thiếu mất tầng cốt truyện, rất thiếu tự nhiên. Vậy vì sao nhiều người muốn thành tiên như thế? Làm hoàng đế cũng là thành tiên, chỉ khác mức độ mà thôi. Giống như Kha Nhi, sau khi xóa phần dẫn dắt thân phận công chúa trước đó, đột nhiên tốt ra câu cha tôi là hoàng đế vậy. Sau khi phân tích khách quan và nghiêm túc như trên, kết luận cuối cùng là Văn Nhân Lan khá tri thức uyên bác của Hoắc Hán Tông, cùng Văn Nhân Bằng chi am hiểu tiên đế, hẳn là nội dung chính của cốt truyện hoàng cung. Cuối cùng Kha Nhi cùng hoàng thái nữ có tuyến kết thúc trực tiếp giới hạn thời gian. Lâm Phàm từ bỏ tu tiên để trở thành phò mã. Đoạn cốt truyện này được viết thành phần ngoại truyện cuối của Kha Nhi. Văn Nhân Lan Kha trở thành nữ hoàng, đối đãi tử tế với dân chúng, tiên truyền diệt tiên, từ chối cổ linh thạch, hoàn thành bố cục chu tiên của Tĩnh Vô Dục. Hủy diệt ta đi. Phàm giới sẽ trở thành một thế giới mới không còn xiềng xích. Con nhớ không? Phàm giới không nhất thiết phải có công danh, cũng không nhất thiết phải có ta. Nơi này là một thế giới không còn thần tiên nữa. Sư phụ, anh là ai vậy? Ta là Lâm Phàm. Bị thần kinh à? Đại sư tỷ, nhị sư tỷ, Bình Nhi, Phan tỷ tỷ. Ai vậy? Kha Nhi, cô ơi, em sợ quá. Mọi người đều đã không còn nhớ bất cứ chuyện gì liên quan đến tu tiên nữa, nên đương nhiên cũng sẽ không nhớ tới tôi. Nhớ mọi người. Đến lượt tôi rồi. Ngay lúc ấy đột nhiên có ánh sáng lấy lên. Một tiểu tiên nữ tiên khí bồng bềnh từ trên trời đáp xuống, đứng chắn giữa nữ hiệp và thư sinh. Bạn lần theo dấu chân của Lâm Nhã mà đến, khát khao chứng kiến chương mới, nhưng lại tiếc nuối vì cốt truyện quá ngắn ngủi. Thế nhưng ánh sáng cứu rỗi cuối cùng vẫn chưa tắt. Chiếc vòng may mắn thuộc về Lâm Nhã ấy chính là chìa khóa mở ra kết cục thật. Tiên tử tóc tím máu xanh ấy liệu có thể lần nữa cứu lấy tất cả không? Tôi tặng bạn một món quà nhỏ. Đây là vòng tay may mắn của tôi. Đừng làm mất nó nhé. Khi lời hái của tiên giới vỡ vụn, thế giới cô tan thành tro bụi, phàm giới tái sinh đã quên mất tiên nhân. Bạn như sống qua một kiếp khác, hoàn toàn cắt đứt với quá khứ. Vì sao lúc này Kha Nhi và sư phụ lại hiện lên bóng dáng cũ của Lâm Nhã ô nhiễm? Vì sao chỉ có chiếc vòng may mắn đó mới có thể đổi lại ký ức đã bị xóa? Tôi nghĩ đó chính là tiếng vọng vượt qua thứ nguyên, là tình cảm và nỗi nhớ nhung của bạn trước màn hình dành cho Lâm Nhã ô nhiễm, khiến đội ngũ sản xuất tái hiện tạo hình kinh điển trong trường giữa như một hồi tưởng mà người chơi mãi không quên. Chiếc vòng may mắn ấy chính là kết tinh của phần tình cảm đó. Nó gắn chặt mối tình non nớt thời học đường với cuộc kỳ ngộ tu tiên nơi tông môn. Mỗi một tấm chân tình bạn trao đi, mỗi lần vui buồn đã trải qua, mỗi sợi vận mệnh đan xen cùng họ, đều được dịu dàng gìn giữ, vô vàn ánh sáng nhỏ hóa thành tình yêu và lời chúc phúc vĩnh hằng. Vì vậy chỉ có chiếc vòng mang theo toàn bộ tình cảm sâu đậm của người chơi dành cho hai thế hệ nhân vật mới có thể trở thành chìa khóa duy nhất mở khóa kết cục thật. Cuối cùng, khiến bạn người đã hy sinh tất cả vì thế giới thành tiên, được dịu dàng chữa lành khỏi cô độc. Được rồi, hôm nay là một ngày vui, mọi người đều phải cười nhé. Chào mừng về nhà. Tôi về rồi đây. Trả lại vòng tay cho anh. Giữ cẩn thận nhé, đừng làm mất em nữa. Đây là lời hẹn ước hai chiều giữa game và người chơi. Mỗi lựa chọn của bạn đều sẽ được ghi nhớ. Mỗi tấm chân tình của bạn đều không bị phụ bạc. Đây mới là nền móng thật sự để Soji Mỹ nữ tiếp tục tồn tại. Vì vậy lời hẹn ước vẫn như thuở ban đầu. Chúng ta lặng chờ ngày gặp lại. Đây mới là lời tỏ tình của anh. Nếu có Mỹ nữ 3, tôi muốn tham gia diễn xuất. Tôi muốn đóng kiểu nhân vật học đường, kiểu khiến người ta coi như Bạch Nguyệt Quang ấy. Tôi muốn diễn dạng vai đó để mọi người chơi trò chơi này. Ngày nào nằm mơ cũng là về tôi.